Qua clip những mẫu tiền đạo cắm trong PES 2020 thì PSVN đã nhận được khá đề xuất về việc làm thêm về clip tổng hợp những phong cách chơi của các tiền đạo cánh. Mặc dù đã 3 tuần trôi qua nhưng chắc chắn vẫn rất nhiều anh em hóng clip này của chúng tôi, vì tại vị trí này có rất nhiều siêu sao hàng đầu thế giới đang thi đấu. Nói tới tầm quan trọng của tiền đạo cánh, không giống các tiền đạo cắm chỉ cần tập trung chính vào việc ghi bàn, tiền đạo cánh sẽ còn phải tham gia trận đấu nhiều hơn, đảm nhiệm tất cả các nhiệm vụ của một cầu thủ tấn công như nhận bóng, đi bóng, phối hợp, kéo giãn hàng thủ, kiến tạo và cả ghi bàn. Chính vì vậy, họ phải có bộ kỹ năng toàn diện hơn so với các tiền đạo cắm. 3 ngôi sao lớn nhất của bóng đá thế giới hiện tại là Ronaldo, Messi, Neymar đều có vị trí mặc định là tiền đạo cánh và thuộc 3 mẫu thi đấu khác nhau. Vậy những mẫu thi đấu đó là gì? Cách chơi của họ ra sao? Không cần chờ đợi nữa, hãy cùng PSVN tổng hợp lại chính xác và đầy đủ cho anh em nhé. Hy vọng các game thủ sẽ rút ra được nhiều điều sau clip này. Đầu tiên, chúng ta cùng nói đến mẫu Prolific Winger. Theo định nghĩa của Konami, họ là những cầu thủ đứng nhận bóng ở cánh và cắt vào trung lộ khi có cơ hội. Đúng như định nghĩa ở trên, các cầu thủ này rất chịu khó bám biên để nhận những đường chuyền dễ dàng trong giai đoạn lên bóng. Sau đó, khi có khoảng trống, họ sẽ di chuyển cắt vào giữa rất nhanh khi có cơ hội. Tuy nhiên, thực tế ở trong game thì mật độ xuất hiện những cơ hội đó không nhiều, nên các cầu thủ trên thường xuyên bị đứng giãn biên, quá xa khung thành, khó gây được nguy hiểm trực tiếp cũng như kết nối với đồng đội rất kém. Giải pháp cho các game thủ là chuyển các cầu thủ này về các vị trí tiền đạo trung tâm như SS, CF. Do thẻ thi đấu Prolific Winger chỉ tác dụng khi đá tiền đạo cánh, nên ngay khi chuyển vị trí, thẻ thi đấu này sẽ không có hiệu lực. Các cầu thủ trên sẽ thi đấu mà không có thói quen di chuyển cụ thể nào cả. Dù xếp như vậy khiến cho các cầu thủ này thi đấu mà không có các pha di chuyển đặc trưng, nhưng với bộ chỉ số toàn diện thì họ vẫn sẽ làm xuất sắc việc của mình. Khi được thi đấu gần với khung thành, họ sẽ tạo ra được sự nguy hiểm trực diện hơn và đặc biệt có thể kết nối với các đồng đội qua các đường chuyền ngắn tốt hơn rất nhiều. Hoặc còn một giải pháp nữa để các cầu thủ này di chuyển hợp lý hơn là hãy chơi với chiến thuật hậu vệ cánh tấn công trong phần Advanced Instruction. Khi cài đặt Instruction này thì mặc định tiền đạo cánh sẽ bó vào giữa nhiều hơn để hậu vệ có đất dâng cao. Tuy nhiên, đây là cách chơi cực kỳ mạo hiểm. Bạn sẽ bị trả giá rất đắt nếu không kiểm soát được những khoảng trống mà hậu vệ cánh để lại. Điều này đã được PSVN nhắc tới trong clip những điểm khác nhau giữa bóng đá thật và PES. Nếu anh em nào chưa xem thì hãy xem lại luôn đi nhé. Dạng cầu thủ này được yêu cầu có bộ chỉ số rất toàn diện gồm chạy, chuyền bóng, dứt điểm và đặc biệt nếu bạn vẫn muốn giữ những cầu thủ này ở cánh thì cần phải có chỉ số đi bóng và thăng bằng cực cao. Những đại diện cho mẫu này là Ronaldo, Hazard, Mane, Sterling và Gareth Bale. Thực tế ngoài đời, Ronaldo thi đấu với phong cách này ở thời kỳ đầu tại Real Madrid, có những năm tháng cuối tại câu lạc bộ Hoàng gia Tây Ban Nha và nhất là trong màu áo Juve thì Ronaldo đã được thi đấu như một tiền đạo trung tâm. Theo mình thì Konami nên xếp anh ta vào nhóm Goal Poacher thì có lẽ hợp lý hơn. Đánh giá tổng quan, Prolific Winger không phải thẻ thi đấu hay, phù hợp với gameplay vì thường xuyên phải thi đấu quá xa khung thành. Bạn nên chuyển những cầu thủ này vào trung tâm nhiều hơn, trừ khi bạn chỉ cần một tiền đạo cánh quấy rối, kéo giãn hàng thủ của đối phương và không đặt áp lực ghi bàn cho họ. Chấm điểm 7/10. Số 2. Roaming Flank. Định nghĩa của Konami dành cho mẫu cầu thủ này rất ngắn gọn. Đây là những cầu thủ có xu hướng di chuyển từ cánh vào trung lộ để nhận bóng. Vậy mấu chốt sự khác nhau giữa phong cách này và Prolific Winger là vị trí nhận bóng. Trái ngược với Prolific Winger, những cầu thủ có thể thi đấu roaming flank rất tích cực bó vào khu vực trung lộ ngay từ đầu, sau đó đi bóng hoặc phối hợp với đồng đội ngay trước vòng cấm. Điều này gây ra sự trực diện hơn trong các pha hãm thành và sự bối rối trong phong cách phòng ngự của đối phương. Đây là cách chơi điển hình của Messi mỗi khi anh đá cánh. Với cách chơi này thì Alpunga tuy đã nhường vị trí cho Suarez ở vị trí trung phong nhưng chưa năm nào anh ghi ít hơn 40 bàn tại Barcelona. Có một mặt bất lợi là khi bó vào trung lộ quá mức sẽ khiến cho đồng đội rất khó có thể đưa bóng tới chân của những cầu thủ này nếu đối phương là những người pressing mạnh.
So với một cầu thủ đã đét hết thì roaming flank có cùng khu vực hoạt động nhưng lại có xu hướng di chuyển tự do hơn và chủ động nhận bóng hơn là chạy khe, đôi khi di chuyển hẳn sang bên còn lại để tham gia tình huống. Những cầu thủ tiêu biểu của roaming flank là Leo Messi, Mohamed Salah, Philippe Coutinho và Son Heung-min. Có thể nói đây là thẻ thi đấu hay nhất cho một cầu thủ đá cánh. Những cầu thủ này tuy đá cánh nhưng đủ trực diện và có đủ độ tự do để các game thủ yêu thích tấn công sáng tạo có thể thi đấu bay bổng hơn. Còn nếu bạn muốn những cầu thủ này thi đấu theo đúng form đội hình bạn đã xếp và tích cực tăng tốc hơn thì hãy để họ ở vị trí SS, CF nhé, chấm điểm 9/10. Phong cách thứ 3, Creative Playmaker. Theo Konami, đây là những cầu thủ di chuyển vào bất kỳ khoảng trống nào để khởi đầu tấn công hoặc có thể kiến tạo, dứt điểm về phía khung thành. Trong game, vì Konami đã nói là bất kỳ khoảng trống nào, nên có thể đó là giãn biên, lùi sâu tự phát triển bóng giống như tình huống này. Có thể thấy rõ Neymar lùi rất sâu so với Mbappe ở cánh đối diện, đôi khi lại bó vào giữa nếu vị trí đó có khoảng trống. Thậm chí có thể tham gia phối hợp nhỏ phần giữa sân. Về mặt di chuyển thì Creative Playmaker như kết hợp của Prolific Winger và Roaming Flank vậy, tuy ít chạy khe hơn so với hai dạng tiền đạo trên mà chỉ thích đứng nhận bóng của đồng đội. Bài chủ đạo cho dạng cầu thủ này là giãn biên nhận bóng và tỉa bóng tạo ra cơ hội cho đồng đội phía bên trong. Khi nhắc tới cụm từ Playmaker, người ta thường nghĩ ngay tới các vị trí chụp dọc. Tuy nhiên, trước sự áp sát quá sát tại khu vực trước vòng cấm, đôi khi các cầu thủ kiến thiết lối chơi lại được đẩy ra cánh, nơi có không gian nhiều hơn để họ có thể tung ra những đường chuyền chết chóc. Ở ngoài đời, người ta có thể thấy được Ozil, Pastore hay Bernardo Silva vài thời điểm thi đấu ở vị trí dạt biên này. PES 2020 xếp Neymar vào nhóm này có lẽ không thực sự đúng vì Neymar ham đi bóng và chơi tốc độ hơn rất nhiều so với những cầu thủ này. Có thể do gần đây Neymar được thi đấu với vai trò số 10 tại Paris Saint-Germain nên Konami đã chuyển anh từ Prolific Winger sang Playmaker chăng? Style thi đấu này có tác dụng với tất cả các cầu thủ ở vị trí tiền đạo lùi, tiền đạo cánh, tiền vệ công. Thế nên để đỡ phí khả năng xuyên phá của Neymar, bạn nên xếp anh thi đấu ở vị trí SS, AMF, tránh thi đấu quá xa khung thành nhé. Còn nếu muốn anh ta tích cực chạy chỗ hơn thì có thể cài đặt vị trí CS hoặc dùng các kỹ thuật bật tường, teammate. Những kỹ thuật này PESVN sẽ có clip hướng dẫn riêng cho anh em sau. Đánh giá tổng quan, Creative Playmaker ở cánh tuy là một vị trí khá hay nhưng không thực sự gây sát thương quá cao trong game. Bạn nên sử dụng các cầu thủ này ở trục dọc thì sẽ hiệu quả hơn, điểm số 7/10. Cross Specialist. Mẫu tiền đạo cánh này thực sự rất đơn giản, đứng bám biên để tiện spam tạt cánh. Vì bóng đá hiện đại yêu cầu các cầu thủ phải làm nhiều nhiệm vụ hơn nên các tiền đạo cánh thợ lật như vậy cũng đang tuyệt chủng dần. Cầu thủ điểm tổng cao nhất là Berghuis của Feyenoord và ngoài ra Quaresma cũng là một cái tên quen thuộc. Những cầu thủ này sẽ không tham gia quá nhiều vào thế trận, họ chỉ tập trung vào chồng biên và tạt cánh. Cho nên nếu không xếp một hậu vệ cánh hỗ trợ thì có thể bạn sẽ bị tê liệt một cánh hoàn toàn. Họ sẽ vẫn kiên trì bám biên cho dù cơ hội được mở ra. Khi chuyển họ vào SS thì khá phế vì bộ chỉ số thiếu toàn diện của mình. Cầu thủ B2 thì phế hoàn toàn, thợ lật nhưng điểm số chạy và tạt đều không tốt. Còn với Quaresma thì lại là một câu chuyện khác. Quaresma sở hữu cho mình điểm chuyền dài 92, xoáy 92, cộng thêm với điểm rê bóng vẫn còn tận 90 và thẻ ping pong crossing, nôm na là tạt bóng có điểm rơi. Tạt bóng bằng Quaresma là điều vui nhất mà mình làm trong số clip này, khi mỗi pha tạt bóng là một pha sóng gió cho khung thành của đội bạn. Thế nên, nếu bạn có chơi Mike Klopp, nếu bạn có sở hữu David Beckham, nếu tiền đạo bên trong là những Ronaldo, Batistuta hay thậm chí là Ian Kohler thì rất có thể bạn sẽ làm cho đối phương bất lực, khóc mà cũng không thể nào ngăn cản được những pha làm bàn của bạn. Hoặc chí ít, bạn có thể tạo cảm hứng cho mình khi những ký ức quỷ đỏ thế hệ 92 ùa về qua những quả tạt có độ xoáy cực cao của David Beckham. Đánh giá tổng quan, tuy có thể gây cảm hứng cho bạn nhờ David Beckham nhưng không thể che mờ được rằng đây là một phong cách thi đấu đã quá lạc hậu. Nếu bạn là một tiền đạo cánh, bạn phải làm được nhiều hơn, điểm số 5/10. Vừa xong là 4 phong cách chơi bóng của các tiền đạo cánh. Mình định gộp chung những tiền đạo lùi vào clip này, nhưng do số lượng khá nhiều nên hẹn anh em vào clip sau.
Anh em hãy comment, đóng góp nội dung cho team của chúng tôi. Hãy subscribe kênh PESVN để được đẹp trai và đá PES hay. Và đừng quên ấn nút cái chuông để không bỏ lỡ các clip sau của chúng tôi nhé.